chào các anh chị. Bạn có phải là người yêu sự thông thoáng trong cái không gian sống của mình? Bạn có phải là người yêu thích thiên nhiên và khi mà trong không gian sống của mình các anh chị có thể lấy gió tự nhiên từ bên ngoài? Thì ở Vtiles có rất là nhiều mẫu gạch bông gió khác nhau. Mẫu bông gió thì sẽ phù hợp với những cái đối tượng như là cổ điển, bán cổ điển hoặc là hiện đại. Và hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các anh chị về cái mẫu gạch bông gió Alaska. Bạn ấy vừa lấy gió tự nhiên từ bên ngoài và đồng thời chắn mưa cũng cực kỳ tốt. Và có một cái điều đặc biệt nữa là cái gạch bông gió mẫu Alaska sẽ tạo hiệu ứng 3D và làm cho không gian sống là tạo cái hiệu ứng như vậy thì có những cái mảng tối và mảng sáng. Khi mà chúng ta rọi đèn vào thì cũng khá là đẹp mắt. Thì ứng dụng trong cái mẫu gạch này thì các anh chị có thể làm tường rào hoặc là làm vách ngăn trong nhà, hoặc là có thể là mình trồng thêm một cái vài cây xanh để mà tạo cái sinh khí trong không gian sống. Thì với ngày nay thì mỗi chúng ta thì hầu như cái cây xanh mà sinh trưởng mà có gốc rễ và phát triển lên thì bao giờ cũng tạo cho sự sinh khí trong ngôi nhà, trong cái gia chủ thì cực kỳ tốt. Cho nên là khi mà các anh chị tạo những mảng xanh thì phối hợp với gạch bông gió màu trắng hoặc là màu xám, hoặc là có khi là những cái tông màu xanh lá hoặc là màu đỏ vân vân, thì hiện tại cũng có 8 màu để các anh chị chọn lựa. Và ngoài ra nếu như các anh chị có thể là thích những cái màu mà chúng tôi không có sản xuất trong bông gió thì các anh chị cũng có thể mua màu trắng về để mua sơn và theo cái tông màu yêu thích của mình để mà sơn lên những cái mảng, và có thể là có những cái khoảng cách khác nhau cũng được. Và hiện tại cũng Vtiles thì đang có là hơn 70 thiết kế. Và nếu như những cái công trình thì nhờ cái sự sáng tạo của khách hàng và kiến trúc sư thì và cái sự tư vấn từ Vtiles thì các anh chị cho rất là nhiều cái sự phối hợp với nhau. Có thể là mình dùng hai mẫu phối chung với nhau, hoặc là mình thiết kế theo cái tông mà patchwork lộn xộn, hoặc là có thể là phối từ 3 đến 4 mẫu, thì tùy theo cái con mắt nghệ thuật và thẩm mỹ và kiến trúc, đó là cái sự sắp đặt sự sáng tạo trong cái không gian thì cũng cho rất là nhiều thiết kế. Và có một cái điều đặc biệt nữa là cái chất lượng của gạch bông gió, đó là các anh chị là mình gạch bông gió cũng thay những cái mảng tường và vừa lấy gió tự nhiên, đồng thời sẽ tạo sự liên kết chắc chắn giữa các viên gạch bằng những cái rãnh và gờ, thì tạo cái hiệu ứng lên cũng khá là đẹp. Để biết thêm chi tiết những cái mẫu nào mà các anh chị phù hợp với các anh chị thì có thể comment bên dưới, hoặc là viết ra những cái sở thích của mình theo hiện đại, cổ điển hay bán cổ điển, thì Vtiles cũng có thể là tư vấn cho các anh chị miễn phí hoàn toàn. Và các anh chị có thể có một cái thiết kế để mà yêu thích trong không gian của mình. Cho nên là có quá nhiều cái cuộc sống của chúng ta thì có rất là nhiều sáng tạo, và xung quanh chúng ta là nếu như mà chúng ta sử dụng cái sản phẩm vật liệu thân thiện với môi trường thì đó là một phần chung tay cùng cộng đồng, cùng xã hội, cùng trái đất này để bảo vệ cái môi trường xanh. Thì cái sản phẩm gạch bông gió này là hoàn toàn không nung nhiệt, chúng tôi không nung nhiệt và không thải CO2 là gây hiệu ứng nhà kính. Thì đó là một cái điều đặc biệt mà chúng tôi yêu thích cái sản phẩm này, và mong muốn cộng tác cùng với những người yêu cái đẹp và những kiến trúc sư để mà tạo ra những cái mẫu mã đa dạng và cung cấp cho nhiều người hơn nữa, để chúng ta có nhiều công trình đẹp, đồng thời công trình đó là thân thiện với môi trường. Mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và luôn luôn ấm áp bên người thân của mình, và có cái sự bình an, và đồng thời là chúng ta có một ngôi nhà hoặc là một công trình yêu thích và cuộc sống tươi đẹp, và chúng ta sẽ có nhiều cái giải pháp và nhiều kiến trúc, nhiều sáng tạo hơn nữa để cho cuộc sống này luôn luôn mãi vui tươi. Bao nhiêu người để có rất là nhiều người để
chúng ta cộng hưởng lại với nhau để tạo giá trị. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe và mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.